gả cho những tới tất cả các học sinh với những tiết mục văn nghệ, những tình cảm và những lời tri ân sâu sắc. Con xin chúc các em luôn có sức khỏe, tự tin hoàn thành thắng lợi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và luôn thành công trên con đường mình đã lựa chọn. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn.